Và tiếp theo thì Châu Thanh sẽ mời quý vị thưởng thức, sẽ gặp gỡ nghệ sĩ ưu tú Phượng Hằng, sẽ hát cùng Châu Thanh. Vâng, Phượng Hằng xin kính chào các cô chú, anh chị và các bạn đồng nghiệp có mặt hôm nay. Và hôm nay Phượng Hằng đến để mà chúc mừng cho anh Tâm có thêm một tuổi và anh có nhiều sức khỏe và hạnh phúc và vạn sự như ý. Và bây giờ không biết nói gì hơn thì Phượng Hằng với anh Châu Thanh sẽ cùng song ca với một bài hát rất nổi tiếng, mà có lẽ là đây cũng một bài rất là quen thuộc với tất cả quý vị khi nghe Châu Thanh Phượng Hằng hát. Bài hát được mang tên là Mưa Trên Phố Huế, nhạc của Minh Kỳ, lời giọng cổ của Loan Thảo. Sầu sông hương muôn thuở còn sâu ăn à. Tình hương từ chiều đi ai có lời mình chiếc non trời.
giờ đây xa xôi thăm thăm kẻ âm thầm đêm từng giọt mưa À, hôm nay Châu Thanh rất là hân hạnh được để đến đây chung vui cùng với Linh Tâm trong một cái ngày mà Châu Thanh Linh Tâm vừa tròn 35 tuổi. Trẻ quá. Điều mà Châu Thanh muốn thưa với tất cả quý vị là Châu Thanh đã mến mộ gia đình của Linh Tâm lâu lắm rồi. Từ cái lúc mà em hát ở đoàn Sông Bé Hai. Dạ. Lúc đó thì anh hát cho đoàn Cao Nguyên. Dạ. Nhưng mà tiếng tâm của em nó quá gian dội trong thời gian đó. Cùng với lại cháu Linh Tý là một thần đồng của thời gian đó. Mà anh mỗi khi anh được về thành phố thì bao giờ anh cũng vô để xem em hát. Một cái điều đặc biệt nhất trong cuộc sống mình là nghệ sĩ. Trước kia thì em phải nói là một kép đẹp của sân khấu, rồi một giọng hát rất là lạ, đặc biệt là em diễn xuất rất là hay. Cảm ơn anh. Vì vậy cho nên anh Thanh rất là ái mộ với cái phong cách của em, sân khấu rất là đẹp nên anh rất là thần tượng. Mà em đâu biết đâu, thấy không? Anh cũng đâu biết là anh hát vô mà ngu em lén em coi dưới hoài. Em ở dưới Chợ Đen mà em ngồi với anh đâu biết đâu. Anh em mình học hỏi nhau là chỗ đó đó anh trai. Cái điều mà hôm nay anh mừng con cái mỏi chỗ chân không con? Mỏi rồi chân. Sau này thì khi mà video đã phát hành ra trong cái chương trình video thì thưa tất cả quý vị, lúc đó Linh Tâm lại chuyển sang đóng về kép độc. Ca hay, đẹp trai thì bình thường cái chuyện đó là ai ai cũng yêu mến rồi. Nhưng mà cái điều thành công nhất của Linh Tâm á, là giống như là sư phụ của Châu Thanh là nghệ sĩ nhân dân Diệp Lan. Ông hát độc rất là ác, rất là độc. Em sau này em tiếp bước con đường của anh hai Diệp Lan là sư phụ của anh. Yeah. Em cũng đóng rất là độc, rất là ác. Mỗi lần anh đi chung em nói quỷ này nè, quỷ Linh Tâm thôi, nó điếu lắm. Nhưng sự thật ra thì từ cái thành công đó của em mà phải nói là anh chúc mừng em trong thời gian qua. Yeah. Và chúc mừng hôm nay là Linh Tý lớn lên lại rất là đẹp trai, lại là một tài tử của điện ảnh nữa. Chúc mừng gia đình con. Anh chúc cho em mãi đẹp trai, sức khỏe, hạnh phúc. Và trên sân khấu bao giờ em cũng mãi mãi tuyệt vời, gọi là đỉnh của đỉnh ha. Và anh cũng vậy, lần hơi này anh giữ hoài giùm em nha. Rồi, cảm ơn em. Nguyên khúc này làm cưng lắm đó, đáng gìn giữ nha anh. Cảm ơn em ha. Còn bây giờ thì Châu Thanh sẽ gửi đến tất cả gia đình chúng ta. Mời băng nhạc ha, mời băng nhạc. Nhạc ơi. Ồ, nhạc sĩ mình đâu, ai? Ồ, có một cây hả? Em ngon lắm à, em dám kêu nguyên dàn nhạc cổ vô à. Chứ không giống như sinh nhật ai kia hôm qua đâu, không có nhà nhạc cổ. À, qua tại vì Linh Tâm nó không biết. Qua Kim Tử Long không có mời nhà nhạc cổ. Em điểm cho anh là đoạn khúc Lâm Giang 4 năm thay dứt hò nhưng mình xuống xề thêm 8 nhịp chót ha. Châu Thanh xin trân trọng gửi đến tất cả với một đoạn giọng cổ trong vở tuồng Đưa Em Về Quê Mẹ. Và xin mời tất cả quý vị dành một tràng pháo tay để tặng chúc mừng sinh nhật Linh Tâm quý vị ơi. La la em. Hôm nay rất hân hạnh được ngồi chung với lại ông chủ tên Nam và cô chủ tên là Sâm. Chúc cho ông chủ Nam với Sâm nhà hàng luôn luôn đắt nha, đắt hàng. Và có một cái người mà đang quay cho Thanh đó là em Phương Dừa. Xin chào tất cả quý vị. Cảm ơn. Hãy nói nữa đi em, dù đó là lời trách thần của em. Nhân nghe với bao lời nói dịu dàng âu yếm gửi đến cho anh trong những ngày xa.
chẳng đôi thay hình bóng của ai. Anh luôn nhớ hoài nhớ người con gái có cái tên Thảo Thảo, sướng sướng mà đã xa nhau mấy đồ trắng rồi. Đến đêm danh em ơi, anh vẫn yêu em, anh vẫn đợi chờ em. Đừng bỏ đi mà em. Thảo sương sương ơi, mình đã xa nhau mấy mùa trắng rống buồn, biết bao nhiêu khi tình chẳng trọn tình. Giờ tương hồi yên quanh sao em không nhận ta không nhìn. Có phải chăng em hiểu lầm lòng chung thủy mà trong cuộc đời tùng chỉ có thở sương thôi. Nếu em biển cười qua cùng kèm tươi mấy không buồn bay kiếm cũng đừng tiếng hợp hay lại gần nấy rồi. Thôi nghe từ đây cách biệt rồi, còn gì lưu luyến nữa người ơi. Đường tình nay đã chia đôi lòng mình đau đớn, nghe nhau biệt ly. Xin cảm ơn những tràng pháo tay của tất cả quý vị, và cảm ơn những bóng qua quý vị đã tặng cho Châu Thanh.